chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ học về các loài động vật sống trong tự nhiên nhé. Con báo. Con báo. Hà mã. Hà mã. Lạc đà. Lạc đà. Con cáo. Con cáo. Gấu trúc. Gấu trúc. Ngựa vằn. Ngựa vằn. Con voi. Con voi. Con thỏ. Con thỏ. Cá sấu. Cá sấu. Chuột túi. Chuột túi. Con sóc. Con sóc. Sư tử. Sư tử. Cú mèo. Cú mèo. Đà điểu. Đà điểu. Con hổ. Con hổ. Con khỉ. Con khỉ. Con gấu. Con gấu. Con hươu. Con hươu. Con công. Con công.
Chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ. Con chuột. Con chuột. Con ếch. Con ếch. Ốc sên. Ốc sên. Con rùa. Con rùa.